dấu chân rồi đây này. Nữa à.
cái nồi cũ này này. Đó nhá. Ngon không bông? Ăn nữa không? Đầu cá khô đây, thèm không? Này, cho thêm nhé. Đây này, ăn đi. Đó. Để nấu đun lên đó nhá, để nấu với cơm cho ăn nhá. Cho cả vịt, cả chó, cả gà ăn nhá. Đun lên một ít. Tí nữa, chưa trộn nước cơm. Muốn ăn là bông. Đưa chắc từng này thôi. Nè, nhiều quá đau bụng ấy. Thế trộn cho bông một tí nhá. Bông, từ từ nào, từ từ để trộn cho ăn một tí này. Chấm mực luôn à. Cái mùi này thơm quá đúng không? Mùi cá thơm quá. Muốn ăn à? Thơm à? Thơm mùi cá hả? Để tí chưa? Tí tôi trộn. Cái này là của vịt cơ mà. Mùi cá thơm quá hả? Ôi giời ơi. Thế ăn không? Để đi lấy cơm trộn cho nhá. Chúng cứ ăn của vịt tội nghiệp quá à. Này này, cơm đây nhá, đừng có ăn của vịt nữa. Đây, trộn cho một ít để ăn với cơm này. Mặn nhé, nào ra đây. Đấy.
Miếng nổi lông này. Biết nấu chất gì rồi. Xem nào cắn nhau nhiều không nào. Mấy con bị rất lông rồi. Ngoài kia mấy con nữa. Xuống thêm cá nhá, thêm đạm cá vào nhá. Đây nào, đây này nào. Nào xem ba con đây nào, ăn đi. Đây có 3 con mẹ nở ra đây này. Đây nhá. Cho một ít thức ăn ở đây này. Ăn đi. Nhà mẹ mình về trồng. Củ dưới đây này mình sẽ đào ra tí nữa mang vào luộc ăn thử xem nào. Chút này. Đây. Đây.
này sâu này. Này đi, đó. Cút, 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 cút. Cút, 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 cút. Đây, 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 đây. Này, thích ăn sâu à, món khoái khẩu này. Hết sâu rồi. Ăn vừa sâu thôi nhá, ăn nhiều sâu quá đau bụng đấy. Này. Hết rồi, thêm nhá. Thêm đứa con nữa nhá. Này lại đây. Lại đây. Nè, ăn không? Thơm quá. Mẹ ơi, ra đây ăn này, ra đây ăn với mẹ này. Ăn rồi chiều đi học. Ngồi bên kia, con ngồi bên kia đi. Ăn thử cái này nhá. Cái khoai này á, hồi lần trước mày mang từ trên nhà bà ngoại về trồng đấy. Con ăn thử đi. Con bỏ vỏ ra đây này. Đấy, con ăn thử xem. Này là cái loại khoai này lần đầu tiên mẹ mang về đây trồng đấy. Loại khoai này á, trồng ở đây chưa hợp khí hậu lắm, cho nên là nó không phát triển mấy. Ở trên nhà bà ngoại á, phát triển tốt lắm. Con ăn thử đi. Ngon. Ngon không? Dẻo thơm ngon nhỉ. Để phần một ít cho anh đi học tối rồi anh ăn nhá. Cái này á, cái này chấm với một ít ớt với lại muối ngon lắm. Bởi nhờ. Nên để vẫn còn 2 sọt kia kìa. Để mai mẹ mua canh, mình mua thịt về nấu canh xương nhá. Cái này nấu canh xương ngon lắm. Ăn đi, ăn thêm đi, lúc nãy ăn cơm rồi, bây giờ thì ăn thêm một tí rồi tí nữa là đi học nhá. Tí nữa con sẽ bước đi xuống đi làm. Ngon đúng không? Ăn xong rồi đi bộ về nhà bà nội rồi đón xe buýt đi học nhá.